Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh du lịch cùng Thỏ Trắng. Hôm nay chúng mình sẽ tiếp tục giới thiệu đến bạn phần 2, 7 địa điểm du lịch Trung Quốc tuyệt vời cho hành trình khám phá đất nước này. Mời các bạn cùng đón xem. Công viên quốc gia Trương Gia Giới. Xu hướng hiện nay của du khách là tìm đến những nơi thiên nhiên còn hoang sơ, giữ nguyên được vẻ đẹp mộc mạc và chân thực. Vì cuộc sống phố thị ồn ào, náo nhiệt làm họ gần như kiệt sức mệt mỏi. Chính vì thế mà công viên quốc gia Trương Gia Giới càng trở nên thu hút hơn. Vào tháng 12 năm 1992, khu rừng trên đỉnh núi Sa Thạch Anh đã được Liên Hợp Quốc liệt vào danh sách di sản thiên nhiên thế giới. Phong cảnh thiên nhiên tuyệt đẹp của nơi đây nổi tiếng với những đỉnh núi, thung lũng hay những núi rừng, khu rừng. Có hơn 3.000 đỉnh với những hình dạng kỳ lạ như hình người, hình thú, đồ dùng, đồ vật, vân vân. Với hình ảnh chân thực vô cùng ngoại mục. Thật là mãn nhãn, phải không nào? Số 2. Hồ Nguyệt Nha Tuyền. Hồ nước hình trăng lưỡi liềm tuyệt đẹp này không chỉ là một điểm tham quan đầy thú vị mà còn là nơi cung cấp nguồn nước chính cho cư dân sống ở Đôn Hoàng. Khi đến thăm ốc đảo này, du khách không chỉ được ngắm nhìn một sức sống mạnh mẽ của thảm thực vật giữa sa mạc Gobi khô cằn mà còn được chiêm ngưỡng những công trình kiến trúc mang đặc trưng của thời phong kiến, một cung điện lộng lẫy nguy nga giữa vùng trời sa mạc hoang vu. Khi đến thăm Hồ Nguyệt Nha Tuyền, du khách có thể ghé vào chiêm ngưỡng một ngôi chùa nằm dọc bờ suối. Ngôi chùa này được xây dựng vào thời nhà Hán, mang đậm nét đặc trưng của kiến trúc truyền thống Trung Hoa cổ xưa. Số 3. Dương Sóc. Đây được xem là một trong những cảnh đẹp nổi tiếng tại Quế Lâm, Quảng Tây. Nếu bạn muốn tận mắt chứng kiến những dãy núi đá vôi hùng vĩ mờ ảo hay những hang động kỳ thú, thì đây hứa hẹn là một trong những điểm đến khiến bạn hài lòng. Dương Sóc là một cổ trấn thân thiện nằm trên bờ sông Quế Giang. Ngoài những nhà hàng, cửa hàng hiện đại tập trung quanh khu phố Tây, đến đây bạn sẽ trầm trồ với khung cảnh vốn chỉ xuất hiện trong các bộ phim cổ trang nổi tiếng của Trung Quốc, lại đang hiện hữu ngay trước mặt. Cổ trấn 1.400 năm tuổi này còn được in dấu với nhiều công trình kiến trúc truyền thống, cùng các món ăn đặc sản, phong cảnh sơn thủy hữu tình làm mê lòng người. Số 4. Dãy núi Hoàng Sơn. Ở Việt Nam mình thì có dãy núi Hoàng Liên Sơn phải không nào? 3 đỉnh núi chính của Hoàng Sơn chính là Quang Minh Đỉnh, đỉnh Liên Hoa và đỉnh Thiên Đô. 3 đỉnh cao nhất của Hoàng Sơn chúng vươn thẳng lên bầu trời, đâm xuyên qua những đám mây. Điều này tạo nên một hình ảnh biển mây ngoại mục. Người ta bảo rằng đi du lịch Hoàng Sơn mà không ngắm biển mây thì xem như chưa từng tới nơi này. Những ngọn núi hùng vĩ nhấp nhô nối tiếp nhau qua những thác nước chảy thẳng đứng từ trên đỉnh núi xuống, hay những tảng đá cao chót vót, biển mây bồng bềnh. Cùng với khí hậu mát mẻ thì bất kể là bình minh hay hoàng hôn thì những cảnh sắc này đều khiến cho bạn ngơ ngẩn và cảm thấy xứng đáng khi đã bỏ công sức đến nơi này. Số 5. Côn Minh. Côn Minh được mệnh danh là Geneva của phương Đông, thành phố mùa xuân của Trung Hoa. Côn Minh có khí hậu khá ôn hòa, 4 mùa như mùa xuân, tạo cảm giác thoải mái, mát mẻ, dễ chịu. Là thủ phủ của Vân Nam, thành phố Côn Minh nằm giữa cao nguyên Vân Nam và Quý Châu, có độ cao 1.894 m so với mặt nước biển. Đến đây bạn như được lạc vào một thành phố bình yên, không ồn ào, náo nhiệt. Cảnh sắc nơi này sẽ đem lại cho bạn một cảm giác thư thái, dễ chịu, an yên mà khó có một thành phố nào có thể có được. Số 6. Quảng trường Thiên An Môn. Thiên An Môn được biết đến là trái tim của thủ đô, nơi lưu giữ rất nhiều dấu mốc quan trọng của nhân dân Trung Hoa. Thế nên đây là một nơi mang tính biểu tượng của thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc, là địa điểm tổ chức các cuộc tuần hành, lễ kỷ niệm lớn của quốc gia. Được xây dựng vào năm 1417 dưới thời nhà Minh, quảng trường Thiên An Môn có bề dày lịch sử đã hơn 600 năm. Với tổng diện tích lên đến 440.000 m², quảng trường Thiên An Môn được đánh giá là một trong những quảng trường lớn nhất trên thế giới. Vì thế nơi này luôn thu hút đông đảo du khách du lịch đến tham quan và dạo chơi khắp khuôn viên quảng trường thì đều được gắn máy quay an ninh và có cảnh sát canh gác rất là nghiêm ngặt. Số 7. Thập Tam Năng. Khu Lăng Mộ của Hoàng tộc Triều Minh được thiết kế và xây dựng dựa trên thuật toán âm dương, có kiểu hình dáng cánh cung, ẩn chứa nhiều bí mật mà khoa học đến ngày nay vẫn chưa thể tìm ra câu trả lời. Yên bình theo chiều dài lịch sử có niên đại hơn 600 năm, là một quần thể với 13 lăng mộ tương ứng với 13 vị hoàng đế của triều đại nhà Minh. Xung quanh điện là những hoa văn họa tiết được trang trí chạm khắc một cách tinh xảo, nhưng nhìn lại thì rất là đơn giản và trang nghiêm. Cung điện được thiết kế với các bức tường bao quanh, bên trong lại được chống đỡ bởi 60 cây gỗ quý. Là một nơi có vị thế tuyệt đẹp, ngả mình giữa một thung lũng yên tĩnh, gối đầu vào chân núi phía sau được bao bọc bởi tứ bề toàn cây cối, thể hiện trong một giấc ngủ thiên thu. Hy vọng những chia sẻ của chúng mình vừa rồi đã mang lại cho bạn những trải nghiệm thú vị hay những thông tin bổ ích nhất
về những địa điểm du lịch hàng đầu của Trung Quốc. Cảm ơn các bạn đã đón xem, ấn đăng ký và ấn thích để ủng hộ chúng mình nhé. Đừng quên, mình có hẹn nhau vào 15 giờ 30 thứ 6 hàng tuần. Tạm biệt các bạn nhé.